Học viện Hậu Cần là nhà trường quân đội trực thuộc Bộ Quốc phòng, có trụ sở chính tại phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội. Cơ sở 2 tại xã Kim Sơn, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội. Trước yêu cầu của cách mạng và nhiệm vụ quân đội trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, đầu năm 1951, Tổng cục Cung cấp, nay là Tổng cục Hậu Cần, mở lớp huấn luyện cán bộ cung cấp đầu tiên, tiền thân của Học viện Hậu Cần ngày nay, do đồng chí Trần Đăng Ninh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Cung cấp trực tiếp chỉ đạo. Sau khai giảng ngày 15 tháng 6 năm 1951, cán bộ học viên lớp học vô cùng xúc động được đón nhận thư của Bác Hồ. Trong thư, người viết: công việc cung cấp cũng quan trọng như việc trực tiếp đánh giặc trước mặt trận. Cung cấp đủ súng đạn, đủ cơm áo cho bộ đội thì bộ đội mới đánh thắng trận. Cán bộ cung cấp càng phải làm kiểu mẫu, cần, kiệm, liêm chính. Ghi nhớ công ơn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với học viện, Đảng ủy Học viện Hậu Cần nhiệm kỳ 1995-2000 đã báo cáo Đảng ủy Quân sự Trung ương, nay là Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, đề nghị lấy ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi thư cho lớp huấn luyện cán bộ cung cấp đầu tiên là ngày truyền thống của Học viện Hậu Cần. Ngày 28 tháng 4 năm 1999, Bộ Quốc phòng ra quyết định số 547 QĐ-QP công nhận ngày 15 tháng 6 năm 1951 là ngày truyền thống của Học viện Hậu Cần. Học viện Hậu Cần có chức năng tham mưu giúp Bộ trưởng Bộ Quốc phòng quản lý, tổ chức các hoạt động giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ hậu cần tài chính các cấp trong quân đội, thực hiện hợp tác quốc tế về đào tạo, tham gia đào tạo nguồn nhân lực, phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và các đối tượng đào tạo khác được Bộ Quốc phòng giao. Nghiên cứu, ứng dụng và phát triển khoa học kỹ thuật hậu cần tài chính, khoa học quân sự, khoa học xã hội và nhân văn quân sự nhằm nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo, hoàn thiện quá trình đào tạo và phục vụ yêu cầu xây dựng quân đội. Những năm gần đây, thực hiện nghị quyết 29 NQTU của Ban chấp hành Trung ương về đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo, đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa trong điều kiện kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế và các nghị quyết của Quân ủy Trung ương, học viện đã chủ động khảo sát thực tế các đơn vị, nắm bắt nhu cầu bảo đảm hậu cần, từng bước điều chỉnh nội dung, chương trình đào tạo phù hợp với thực tiễn công tác hậu cần quân đội. Đồng thời có nhiều biện pháp tích cực bồi dưỡng, xây dựng phát triển, chuẩn hóa đội ngũ giảng viên, kết hợp đào tạo trong nước, gửi đào tạo ở nước ngoài với đi thực tế các đơn vị trong toàn quân. Đến nay, đội ngũ giảng viên của học viện có sự phát triển cả về số lượng và chất lượng, với 100% có trình độ đại học trở lên, trong đó 79,4% có trình độ sau đại học, 25,6% tiến sĩ. Học viện có 8 giáo sư, 65 phó giáo sư, 2 nhà giáo nhân dân, 19 nhà giáo ưu tú. Cơ sở vật chất, phương tiện dạy học của học viện ngày càng được tăng cường và đổi mới. Giảng đường, nhà làm việc, lớp học, hội trường, thư viện, nhà ở được xây dựng ngày một khang trang. 100% phòng học chuyên dùng với các trang bị phương tiện huấn luyện hiện đại. Công nghệ thông tin được ứng dụng có hiệu quả vào huấn luyện và quản lý giáo dục đào tạo. Đến nay, học viện đã đào tạo được 48.266 cán bộ nhân viên hậu cần tài chính cho quân đội, công an, 2.217 cán bộ hậu cần tài chính cho quân đội nhân dân Lào và quân đội Hoàng gia Campuchia, 141 tiến sĩ, 1.399 thạc sĩ, 1.939 cử nhân và kỹ sư dân sự, góp phần cung cấp nguồn nhân lực có chất lượng cho sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Từ lớp cán bộ cung cấp những ngày đầu tiên thành lập với 88 học viên, đến nay Học viện Hậu Cần đã trở thành một trung tâm giáo dục đào tạo và nghiên cứu khoa học hậu cần tài chính quân sự có uy tín của quân đội. Lớp các thế hệ cán bộ, giảng viên, học viên, nhân viên, chiến sĩ Học viện Hậu Cần đã viết nên truyền thống tuyệt đối trung thành, chủ động sáng tạo, đoàn kết chặt chẽ, dạy tốt, học tốt, gắn với chiến trường, hướng về đơn vị. Truyền thống vẻ vang của học viện
là tài sản tinh thần quý báu được viết nên bằng mồ hôi công sức, trí tuệ và cả xương máu của lớp lớp các thế hệ đi trước để lại, luôn luôn được kế thừa, bồi đắp trong suốt chặng đường lịch sử vẻ vang của Học viện Anh hùng. Với những thành tích xuất sắc trong chiến đấu, phục vụ chiến đấu cũng như trong sự nghiệp giáo dục đào tạo và nghiên cứu khoa học, Học viện Hậu Cần vinh dự được Đảng, Nhà nước trao tặng nhiều phần thưởng cao quý. Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước, huân chương Hồ Chí Minh, huân chương Sao Vàng, 3 huân chương quân công hạng nhất, 1 huân chương quân công hạng 3, 3 huân chương chiến công hạng nhất, nhì 3, 2 huân chương chiến công hạng 3, 1 huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, 1 huân chương lao động hạng nhì, 2 huân chương Isala hạng nhì và hạng 3 của Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tặng. Thủ tướng Chính phủ tặng cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua yêu nước của Bộ Quốc phòng 2011, 2014 và 2015. Bộ Giáo dục và Đào tạo tặng cờ đơn vị tiên tiến xuất sắc năm 1998. Trong thời kỳ mới, quán triệt nhiệm vụ xây dựng quân đội cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, ưu tiên xây dựng một số quân binh chủng, lực lượng tiến thẳng lên hiện đại. Học viện đã và đang thực hiện phương châm về giáo dục đào tạo, dạy thực chất, học thực chất, đánh giá thực chất, để đào tạo được đội ngũ cán bộ hậu cần quân đội có phẩm chất, tận tụy phục vụ bộ đội, tiêu biểu về cần, kiệm, liêm chính, giỏi về công tác hậu cần quân đội. Đồng thời đã phối hợp trao đổi nghiên cứu kinh nghiệm giáo dục đào tạo với các trường đại học trong và ngoài nước. Từ năm 2020, thực hiện quyết định số 3130 QĐ-BQP ngày 13 tháng 10 năm 2020 của Bộ Quốc phòng về việc thực hiện nhiệm vụ đào tạo giai đoạn 1 sĩ quan cấp phân đội trình độ đại học. Học viện Hậu cần đã tổ chức đào tạo giai đoạn 1 tại cơ sở 2, xã Kim Sơn, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội. Kết thúc thời gian huấn luyện giai đoạn 1, học viên được huấn luyện theo chương trình đào tạo của các chuyên ngành: chỉ huy tham mưu hậu cần, quân nhu, chỉ huy vận tải, xăng dầu, doanh trại, tài chính. Các chuyên ngành chỉ huy tham mưu hậu cần, quân nhu, chỉ huy vận tải, xăng dầu, tài chính đào tạo 4 năm, cấp bằng cử nhân. Riêng chuyên ngành doanh trại đào tạo 5,5 năm, cấp bằng kỹ sư. Chuyên ngành xây dựng dân dụng và công nghiệp. Ngoài thời gian huấn luyện chính khóa, học viên còn tham gia nghiên cứu khoa học và các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao tại đơn vị. Quá trình học tập, học viên không phải nộp học phí, được bảo đảm mọi mặt về ăn, ở, sinh hoạt, học tập. Thực hiện sinh hoạt và quản lý tập trung theo quy định của Điều lệnh Quản lý Bộ đội Quân đội Nhân dân Việt Nam. Học viên tốt nghiệp ra trường có trình độ chuyên môn cao, kỹ năng thực hành giỏi, phẩm chất chính trị và đạo đức nghề nghiệp tốt, được phong quân hàm sĩ quan và phân công công tác theo quyết định của Bộ Quốc phòng. Đội ngũ cán bộ hậu cần tài chính có khả năng tự hoàn thiện, phát triển, đóng góp tích cực cho quân đội và xây dựng phát triển đất nước. Từ năm 2015 đến năm 2020, học viện tổ chức tuyển sinh bằng phương thức xét tuyển, sử dụng kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia hàng năm của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Tổ chức xét tuyển thẳng, ưu tiên xét tuyển theo quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo và quy định của Bộ Quốc phòng. Năm 2021, Học viện Hậu cần tổ chức tuyển sinh đào tạo đại học quân sự với mã trường HEH, mã ngành 7860218, tên ngành Hậu cần quân sự. Tổng chỉ tiêu tuyển sinh năm 2021 là 355. Nam thí sinh có hộ khẩu thường trú phía Bắc là 231. Nam thí sinh có hộ khẩu thường trú phía Nam là 124. Tổ hợp xét tuyển: A0 toán, lý, hóa; A01 toán, lý, tiếng Anh. Thông tin chi tiết về phương thức tuyển sinh năm 2021, Học viện Hậu cần liên tục cập nhật trên website hocvienhậu-cần.edu.vn và đường dây nóng tuyển sinh, điện thoại di động 0376 293 783, 0375 716 877 và điện thoại quân sự 069 577 681.